Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Khi hoa đã nở xong là thời điểm rất thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Và hãy cắt ngang đây. Hãy lựa chọn những phần này của cành hoa, vì đây là nơi có rất nhiều dinh dưỡng. Nó sẽ giúp cho cành hoa được hồi sinh nhanh hơn. Các bạn hãy sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và nó rất tốt cho hoa lan của chúng ta. Sau đó hãy bôi vào phần đã cắt này. Nó sẽ giúp cho phần này không nhiễm khuẩn và được khô lại một cách tự nhiên. Và tỏi này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy cắt nhỏ ra. Sau đó các bạn sử dụng một thìa bột nghệ. Bột nghệ có tính kháng khuẩn và có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan phát triển về chồi và rễ. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước lọc. Và các bạn hãy để trong 1 giờ để dinh dưỡng được hòa tan vào nước. Và cành hoa này, những phần hoa đã nở xong, các bạn sẽ không sử dụng được những phần này. Và chúng ta sẽ chọn những phần này. Sau đó các bạn cắt lại một lần nữa để vết cắt không bị dập. Và cách này để giúp cho phần này được hút nước dễ dàng hơn. Và hãy gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Sau đó các bạn sử dụng một cây nến và hãy cho sáp vào đây. Và với cách làm đơn giản này thì phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn, được khô lại tự nhiên và không thấm nước. Khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cành. Sau đó hãy đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào.
Các bạn để như thế này trong 30 phút, nó sẽ giúp cho cành hoa được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại này, các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị nấm, không bị côn trùng. Hoa lan sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Và khi hoa lan được sử dụng theo cách này thì những chiếc rễ nó sẽ được phát triển và lá sẽ luôn được xanh. Những cây hoa lan yếu sẽ dần được xanh tốt. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này, vì nơi đây luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Hoa lan sẽ được xanh tốt, phát triển được nhanh và dễ hơn. Và hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ bảo vệ giúp cho rễ phát triển và không bị thối. Một trong những loại phân bón hữu cơ đơn giản và rất dễ. Nó sẽ làm cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra. Các bạn sử dụng mút cắm hoa, nó sẽ giúp cho hoa lan được giữ ẩm. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Và hãy ghim cành hoa lan vào. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Khi nước ít, hãy bổ sung thêm. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước. Phần này sẽ giúp cho cành hoa được hút ẩm nhưng không quá ướt. Đặt hoa lan ở nơi có nhiệt độ ấm áp từ 24 đến 29 độ. Nó sẽ giúp cho hoa lan được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Sử dụng những nắp nhựa không khoét lỗ, đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Cây nhỏ đã được phát triển lên từ cành hoa. Với cách làm rất đơn giản. Các bạn sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển nhanh hơn. Cây hoa lan đã được hồi sinh rất khỏe mạnh. Và với phương pháp đơn giản này thì những cây hoa lan sẽ được phát triển và mọc rất nhanh. Một trong những cách làm rất đơn giản. Và các bạn hãy nhớ lưu ý, chúng ta sẽ đặt hoa lan cố định tại một vị trí và đừng nên dịch chuyển. Nó sẽ làm cho môi trường bị thay đổi, cây sẽ khó hồi sinh. Và bây giờ hãy tiếp tục đặt vào đây. Và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ.
Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên và rễ đã được mọc thêm. Một trong những cách rất đơn giản và dễ. Cây đã được phát triển rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Những chiếc rễ đã được phát triển thêm. Các bạn có thể yên tâm để chúng ta có thể giúp cho hoa lan được phát triển và hồi sinh từ cành hoa theo cách này. Lá rất xanh tốt và rất khỏe. Và các bạn sẽ tiếp tục đặt vào đây. Các bạn dùng nước để phun sương hỗ trợ cho cây 5 ngày một lần. Sau đó hãy đậy lại. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được lớn dần lên. Cây đã phát triển được rất xanh tốt. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta phát triển được nhanh hơn. Cây đã được phát triển rất xanh và những chiếc rễ đã phát triển thêm. Giai đoạn này các bạn có thể yên tâm để chúng ta trồng lại cây, giúp hoa lan được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ. Và trên kênh đã có thêm rất nhiều phụ đề. Các bạn có thể lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Và bây giờ chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Và với những phương pháp này, các bạn cần phải kiên nhẫn, vì sự sinh trưởng của những cành hoa lan đều không giống nhau. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Xin chào các bạn. Để một cây hoa lan đã bị thối với những chiếc lá như thế này, chúng ta đừng bỏ đi. Hôm nay tôi chia sẻ một cách hồi sinh rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho cây được phục hồi và phát triển rất nhanh. Những chiếc lá này chứa đựng rất nhiều nấm và rất nhiều vi khuẩn trên đây. Các bạn hãy kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Và chất trồng này chúng ta nên bỏ. Rễ đã bị hư rất nhiều.
Và những chiếc rễ còn tốt như thế này các bạn sẽ giữ lại. Nó sẽ giúp cho hoa lan hồi sinh rất nhanh. Khi phần cắt này vẫn còn rất xanh tốt là điều kiện rất tuyệt vời để giúp cho cây hồi sinh. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Sau đó hãy kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Và những chiếc rễ có phần trên đây đã bị hư như thế này, các bạn hãy cắt bỏ. Sau đó sử dụng khăn sạch và lau những chiếc rễ này. Các bạn chỉ cần sử dụng bột nghệ. Bột nghệ luôn có tính kháng khuẩn và khử trùng rất tốt. Nó sẽ cung cấp nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan hồi sinh rất nhanh. Hãy dùng một thìa nhỏ như thế này. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước nghệ đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy đặt gốc hoa lan vào đây. Các bạn cho nước nghệ này vào. Và hãy ngâm trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước nghệ còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và các bạn hãy phun đều lên các chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu ớt sẽ luôn được xanh, bảo vệ, không bị nấm và côn trùng. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Những chiếc lá sẽ được bảo vệ. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Và chúng ta áp dụng 14 ngày một lần. Những cây hoa lan của các bạn
sẽ dần được phát triển xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và những gốc hoa lan còn khỏe mạnh như thế này, cây sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Các bạn sẽ trồng lại với chất trồng khô. Cho vào một ít rêu để giữ ẩm. Và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sau 5 ngày, các bạn tưới nước vào để nó giúp cho chất trồng và rễ của cây được giữ ẩm. Và để trong 15 phút. Sau 15 phút, các bạn lấy ra. Và trong những ngày bình thường, các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô, không được tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng và chỉ dùng nước để phun sương giữ ẩm cho cây. Sau đó sử dụng những chai nhựa có khoét lỗ và trong suốt, đậy lại để ngăn côn trùng và giữ ẩm. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Cây nhỏ đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất đơn giản. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh và phát triển rễ rất nhanh. Rễ sẽ luôn phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những cách để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phục hồi và phát triển được rễ tốt hơn. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cây hoa lan này được phát triển nhanh và dễ hơn. Các bạn chỉ cần sử dụng 1/3 của thìa nghệ, cho vào 300 ml nước. Và hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước nghệ đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ phun đều. Và cách làm này sẽ giúp cho cây hoa lan được lớn nhanh và dễ hơn. Và hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Sau đó các bạn tưới vào gốc của cây
Nó sẽ giúp cho cây hoa lan được lớn nhanh và rất dễ. Các bạn sẽ đậy những chiếc rễ này lại. Và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những cách để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển được khỏe mạnh hơn. Rễ luôn phát triển rất khỏe mạnh với cách làm này. Và đến giai đoạn này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại nữa, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ nhất. Trên kênh mình đã có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và lựa chọn phụ đề phù hợp. Một kết quả rất tuyệt vời. Cho thêm một ít rêu vào để giúp cho rễ được giữ ẩm. Xin chào các bạn. Để những cây hoa lan đã bị khô héo với những chiếc rễ đã bị hư, cây sẽ được tươi tốt và được hồi sinh, bộ rễ khỏe mạnh hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản và dễ. Khi các bạn phát hiện một cây hoa lan đã bị khô héo và rễ đã bị hư, việc cần làm là chúng ta sẽ không tưới nước cho những cây hoa lan này, vì sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm phát triển rất nhanh. Những chiếc rễ đã bị hư và đã bị khô rất nhiều. Hãy cắt bỏ tất cả những rễ này. Sau đó các bạn sẽ gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan khi phục hồi, các bạn cần phải rửa sạch thì việc phục hồi được nhanh chóng và dễ dàng hơn. Các bạn sử dụng khăn sạch và lau khô lại. Khi những chiếc lá được làm sạch, nó cũng sẽ giúp cho cây tăng cường phục hồi được nhanh và dễ dàng hơn. Các bạn sử dụng gạo có chứa nhiều vitamin B và chứa nhiều khoáng chất
Dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ có tính kháng khuẩn và khử trùng. Dùng 1 thìa nhỏ. Gạo là chất hữu cơ giúp cho hoa lan phát triển hoa và rễ rất nhanh. Các bạn cho nước gạo vào đây. Hãy để trong 4 giờ. Sau 4 giờ, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Các bạn sử dụng nước này. Chúng ta sẽ lau lá lại một lần nữa. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá này khi phục hồi, cây sẽ không bị nấm, các loại côn trùng. Những chiếc lá sẽ được bổ sung nhiều dưỡng chất, phục hồi rất nhanh. Có sự hỗ trợ của nước gạo sẽ cung cấp vitamin nhóm B, cây sẽ phục hồi bền vững hơn. Các bạn cho nước này vào đây. Và hãy để trong 25 phút. Những chiếc rễ sẽ được bảo vệ, rễ mới sẽ được phục hồi, phát triển rất nhanh. Sử dụng phần nước còn lại này, các bạn sẽ chăm sóc cho những cây hoa lan sau khi đã phục hồi thành công. Hãy áp dụng 14 ngày một lần. Những cây hoa lan sẽ được phục hồi với những chiếc lá xanh, cứng cáp. Những chiếc lá non phát triển rất tốt. Các loại côn trùng như là nhện, bọ trĩ, diệp sáp, cây sẽ luôn được bảo vệ, phát triển rất tốt. Và nó cũng sẽ giúp cho rễ phát triển được nhanh hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra và chúng ta sẽ để cây ở nơi mát thêm 1 ngày nữa. Sau 1 ngày, khi những chiếc rễ này đã khô lại là điều kiện rất tốt để các bạn phục hồi cây rất nhanh và dễ dàng. Các bạn hãy đặt tất cả những chiếc rễ vào ly nhựa như thế này. Cho nước vào.
phần rễ tiếp xúc với nước. Khi nước ít, các bạn hãy bổ sung thêm. Nước bị bẩn, hãy thay bằng nước khác. Thường xuyên kiểm tra để cắt bỏ rễ hư. Dùng nước phun sương hỗ trợ giữ ẩm cho lá 3 ngày một lần, để những chiếc lá này sẽ không bị héo rũ trong quá trình phục hồi cây. Hãy đặt ở những nơi có ánh sáng và thoáng mát. Với cách làm đơn giản này, hoa lan sẽ phục hồi lá rất xanh. Chiếc lá non phát triển rất nhanh. Sau 2 tháng, cây hoa lan đã được phục hồi rất tốt. Rễ phát triển rất nhanh. Rễ rất khỏe mạnh. Với cách làm này, khi có những chiếc rễ bị hư trong quá trình phục hồi, các bạn hãy cắt bỏ. Mình có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Và chúng ta sẽ bỏ nước này. Hãy tiếp tục đặt vào đây. Thay nước cho chậu cây. Hãy chờ cho những chiếc rễ này dài, phát triển được tốt hơn. Các bạn sẽ trồng vào chậu, giúp cây phát triển nhanh hơn. Với cách làm này, khi chúng ta thay chậu và trồng lại, thì những chiếc lá sẽ rất nhanh được cứng cáp, khỏe mạnh. Cây hồi sinh được rễ khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ. Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng luôn mong muốn chăm sóc được những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Cây rất khỏe mạnh, những cành hoa mới được hồi sinh, cành hoa phát triển nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để hoa lan luôn được xanh tốt, hồi sinh nhiều rễ khỏe hơn. Những cây hoa lan sẽ luôn có rất nhiều nụ hoa. Những nụ hoa phát triển nhanh và mọc rất nhiều trên cành. Với cách chăm sóc đơn giản và rất dễ này, hoa lan của các bạn sẽ nở rộ, lâu tàn, quanh năm. Các bạn hãy sử dụng bột nghệ. Khi chăm sóc những cây hoa lan của chúng ta thì bột nghệ là không thể thiếu. Nó có tính kháng khuẩn tự nhiên, có chứa rất nhiều dưỡng chất giúp hoa lan phát triển và có rất nhiều hoa. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm 2 tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn tự nhiên và có tính khử trùng rất tốt. Cắt nhỏ tỏi này ra.
cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 500 ml nước. Các bạn sẽ để trong 2 giờ. Và trước khi bón phân thì nước tưới là điều rất quan trọng. Nếu các bạn để chất trồng quá khô thì hoa lan sẽ không phát triển được rễ. Và chúng ta nên thực hiện việc tưới nước trước khi bón phân. Nó sẽ giúp cho rễ phát triển được nhanh chóng. Rễ sẽ luôn rất khỏe mạnh. Các bạn để trong 25 phút. Và cách làm này sẽ tạo điều kiện cho hoa lan không bị héo lá. Và chúng ta chăm sóc theo cách này thì cây phát triển rất khỏe mạnh. Nó giúp cho những chiếc lá mới được xanh, cây sẽ khỏe mạnh hơn. Và những chiếc lá luôn cứng cáp. Là một trong những cách để những cây hoa lan yếu ớt thì nó sẽ phát triển được những cành hoa. Sau đó các bạn sẽ lấy những cây hoa lan ra. Và đây là cách để loại bỏ các cặn muối trắng và phân bón lâu ngày. Nó còn ở trong rễ và chất trồng, giúp rễ và chất trồng được sạch. Và là cách đơn giản để phân bón mới được hấp thụ nhanh hơn. Khi nước nghệ đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ cho nước tỏi này vào chung. Cho thêm vào 500 ml nước. Và phương pháp thứ nhất, các bạn hãy dùng nó. Chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp loại bỏ bụi bẩn, các loại côn trùng
còn bám trên những chiếc lá này rất hiệu quả, giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được xanh, khỏe mạnh hơn. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và đây là cách rất đơn giản và rất hiệu quả. Các bạn có thể thực hiện cách làm này mỗi tuần một lần để giúp cho những chiếc lá được cứng cáp, xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Khi các bạn áp dụng cách làm này thì những chiếc lá luôn xanh, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, phát triển được rất khỏe mạnh. Và chúng ta nên thực hiện kiên trì phương pháp này thì nó sẽ bảo vệ cho những chiếc lá hoa lan phát triển được rất nhanh. Đây là một trong những chất xơ còn bám trên lá. Và các bạn thực hiện cách làm này thì lá sẽ được khỏe hơn. Các lỗ khí孔sẽ được mở ra. Nó sẽ tiếp nhận các dưỡng chất có trong không khí. Và đây là cách rất tối ưu. Các bạn hãy dùng nó để phun trực tiếp cho những cây hoa lan yếu hoặc kém phát triển. Cây sẽ được phục hồi, phát triển rất nhanh. Khi các bạn làm điều này thì những cây hoa lan dù yếu ớt, nó sẽ có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Rễ luôn phát triển rất nhanh với loại phân bón này. Các bạn hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Các loại nhện như là riệp, bọ trĩ thì cây hoa lan lúc nào cũng được bảo vệ luôn xanh tốt hơn. Rễ mới phát triển được thêm. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn hồi sinh được những cành hoa mới rất nhanh. Và cây luôn rất khỏe mạnh, bền vững theo thời gian. Khi sử dụng những loại phân bón này, thời gian hấp thụ chậm và chúng ta cần phải kiên nhẫn. Cành hoa mới được phát triển và hồi sinh liên tục. Và cách thứ ba là hãy tưới vào gốc. Bộ rễ sẽ được bảo vệ. Những cây hoa lan sẽ luôn được xanh. Cây rất khỏe.
Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó sẽ bổ sung nhiều dưỡng chất qua rễ. Cây yếu sẽ được phát triển rất nhanh. Và hãy để trong 25 phút. Hoa lan của các bạn sẽ luôn được xanh tốt và có được bộ rễ khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra. Và đừng quên đặt những cây hoa lan ở những nơi có ánh sáng trong ngày để nó giúp cho những chiếc lá được xanh. Và những cây hoa lan của chúng ta rất khỏe mạnh và rất xanh tốt. Và nó cũng giúp cho rễ phát triển được rất nhanh. Một loại phân bón rất đơn giản. Và những cành hoa rất dài. Các bạn sẽ thấy được những chiếc lá cứng cáp hơn. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Rất xanh tốt. Và với cách làm đơn giản này thì những bông hoa sẽ rất lâu tàn. Cây phát triển được nhanh hơn. Lá mới phát triển nhanh. Rễ rất khỏe mạnh. Những cành hoa mới được hồi sinh và phát triển liên tục. Một loại phân bón đơn giản và rất dễ làm tại nhà. Những cây hoa lan yếu hơn sẽ được phục hồi rễ rất khỏe. Cây luôn xanh tốt và rất khỏe mạnh. Mình có chia sẻ nhiều cách và có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp. Và trên kênh cũng đã có chia sẻ những cách đơn giản nhất. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.